Bảo Nam cùng các bạn này bên ngàn lớp tiên chúng ta có một cái đồ quất và một đĩa giàu ăn, rồi hai hộp sữa tươi, bột mì, đồ nhuyễn, ba chai bột cacao chia ra thành hai phần, một phần rắc ở bên trên mặt và một phần để trộn lẫn vào bột. Trên có một đồ cái đường lọc, cái kéo để cắt sữa, một cái lồng đánh trứng, một cái máy đánh trứng. Ngoài ra mình còn có một cái chảo, một cái muỗng và một cái tô để trộn bột. Chúng mình hãy đổ bột vào chén. Chúng mình nó như thế này. Hết rồi để sôi, rồi sau đó đổ đường nhuyễn. Sau đó chúng mình hãy đổ cao vào bột, rồi sau đó cho sữa. Chúng mình hãy đổ chúng vào. Quá yêu đã rồi. Em đã là ready. Bây giờ chúng mình hãy bọc nó lại. Wow, bột một ở trong tủ lạnh thì chúng ta hãy nướng bột lên. Còn sống thì nơi chúng ta tay. Nhúng cọng mà dầu quất lên. Bắt đầu cho đổ bột qua, mình sẽ gấp chảo. Con không dám đâu, mẹ làm rồi. Mẹ mình đã làm. Đầu tiên mình có một đĩa bánh crepe, sau đó mình có một cái thố, đường nhuyễn, kem tươi và cao. Mình cho kem tươi vào, đổ kem tươi. Bây giờ mình hãy lấy một cái thố to hơn, mình cho đá vào, rồi đặt cái chén kem tươi lên. Mình hãy cho đường vào, sau đó mình hãy đánh cho kem này nổi lên. Mình hãy lấy một miếng bánh, mình cho nó tròn, mình chạy thẳng nó ra.
Tỏi quá. Cứ múc lên là một cái suối chảo. Cứ múc lên là một cái số. Biu. Yêu. Chân khó. Nào mình cùng quét kem nào. Wow. Nào để mẹ lấy cái kem ở trong người của con ra. Ở giữa nó bị cao hơn đó, nên là mình cho cái kem. Rồi con lấy miếng mới đi, con lấy miếng bánh mới đi. Cẩn thận cho chừng cái áo nó quét kem. Rồi. Rồi đặt ngựa ra. Nào, đặt ngựa cái miếng bánh này nó sẽ dễ hơn. Đúng rồi. Xích tới, cái miếng bánh nó bị lố rồi. Đừng có ấn nó vào kem. Số cong ở đây rồi. Không sao, con quét kem vào là nó hết rồi. Quét tiếp kem vào đi. Ui, được bơn. Nhiều quá, mũ nào cũng được. Có ghét và nó bên dưới. Rồi đấy, đây để mẹ gạt cho. Rồi ngựa đây, mẹ gạt cho. Rồi, quét đi. Rồi. Đây là miếng cuối cùng mình quét lớp kem lên phía trên. Custard. Wow. Đây là sản phẩm đã làm ra. Bây giờ chúng mình cắt ra nhé. Nhiều lớp hay không? Nên một chữ tiếp nào. Chào tạm biệt các bạn.